Khi ta đứng trước một cây ATM, nhét thẻ vào, bấm vài con số rồi tiền tự động nhả ra, hầu hết đều nghĩ đây là một chuyện hiển nhiên. Máy móc nó phải thế, công nghệ nó phải vậy, công nghệ sinh ra thì để tiện lợi. Ít ai đã hỏi một câu rất cơ bản. Ai là người đầu tiên nghĩ ra việc một cái máy đứng thay con người trong ngân hàng? Và vì sao lại có một câu chuyện được truyền tai ở Việt Nam rằng cha đẻ của cây ATM là một người Việt Nam có tên là Đỗ Đức Cường? Cây ATM là gì? Trước khi mà cây ATM ra đời thì ngân hàng là một nơi rất khác so với bây giờ. Đó là nơi có quầy cao, có nhân viên mặc vest, có giấy tờ dày cộp và một rào cản vô hình khiến những người ngại ngần không thấy mình thuộc về nơi đó và ngại bước vào. Rút tiền là một việc cực kỳ trang trọng, phải xếp hàng, phải nói chuyện, phải ký tên, phải xin tiền của chính mình. Ý tưởng phá vỡ rào cản đó lần đầu tiên xuất hiện từ sớm, rất sớm, sớm hơn rất nhiều so với những gì mà chúng ta tưởng tượng. Năm 1939 tại New York, có một người có tên là Luther George Simeon đã thiết kế một chiếc máy có thể thực hiện giao dịch tiền mặt tự động. Nó cũng không hiện đại, không đẹp, không điện tử, nhưng về bản chất, nó là một cú đánh thẳng vào tư duy truyền thống của ngân hàng. Simeon tin rằng con người không cần lúc nào cũng phải đối diện với con người để xử lý tiền bạc. Nhưng mà xã hội thời đó chưa sẵn sàng. Từ năm 1939 mà Tây họ đã nghĩ được thế rồi. Khách hàng thì không tin vào máy, ngân hàng sợ rủi ro và ý tưởng này bị xếp xó. Và đến 30 năm sau thế giới mới thay đổi, công nghệ điện tử phát triển, chiến tranh thế giới kết thúc, tầng lớp trung lưu bùng nổ và nhu cầu rút tiền cũng rất nhiều. Lúc này một người Anh có tên là John Shepard Barron cho ra đời chiếc máy rút tiền điện tử đầu tiên vào năm 1967. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người có thể rút tiền mặt từ ngân hàng mà không cần gặp giao dịch viên. Có mã pin, có xác thực và cảm giác y hệt những cây ATM mà chúng ta từng dùng ngày xưa. Nhưng những chiếc ATM đầu tiên ấy vẫn giống như một cái gì đó tồn tại rất riêng biệt. Mỗi ngân hàng là một thế giới khép kín. Thẻ của ngân hàng này không dùng được ở ngân hàng kia, rất giống với Việt Nam giai đoạn đầu. Máy chỉ là một thiết bị, chưa phải là một hệ thống. ATM khi đấy là phát minh nhưng chưa phải là một cuộc cách mạng. Cuộc cách mạng chỉ thực sự bắt đầu khi ATM được chuẩn hóa, được kết nối, được đưa vào chiến lược dài hạn của ngân hàng. Và đây chính là lúc nước Mỹ cuối thập niên 1960, đầu thập niên 1970. Các ngân hàng Mỹ đối mặt với một bài toán rất lớn. Dân số đô thị tăng nhanh, giao dịch bùng nổ, chi phí nhân sự phình to. Một chi nhánh ngân hàng không thể mở cửa 24/7, nhưng nhu cầu của khách hàng thì không ngủ, nó vẫn tiếp tục gia tăng. Ngân hàng cần một giải pháp vừa tiết kiệm, vừa mở rộng được dịch vụ, vừa giảm phụ thuộc vào con người. ATM lúc này bắt đầu được nhìn nhận như một trong những thứ có thể thay đổi cuộc chơi. Và chính từ những bối cảnh đó, những kỹ sư, những chuyên gia công nghệ ngân hàng, những người không nổi tiếng như Edison hay Bell bắt đầu đóng vai trò quyết định. Họ không phát minh ra ATM từ con số 0, nhưng họ biến nó trở thành thứ mà cả thế giới sử dụng mỗi ngày. Và ông Đỗ Đức Cường đã xuất hiện trong giai đoạn này. Ông là một trí thức kỹ thuật ngân hàng trưởng thành từ nghèo khó, học hành bằng con đường gian khổ và bước vào trung tâm của hệ thống tài chính Mỹ bằng năng lực thực sự. Con đường của ông đi qua y khoa, qua cơ khí, qua Nhật Bản, qua Toshiba, rồi sang Mỹ, bước vào lĩnh vực ngân hàng, nơi công nghệ và tiền bạc giao nhau. Điểm đặc biệt ở ông Đỗ Đức Cường không phải là bằng sáng chế, cũng không phải là chức danh. Điểm đặc biệt nằm ở tư duy. Trong một môi trường ngân hàng vốn quen phục vụ giới nhà giàu và doanh nghiệp lớn, ông đặt ra một câu hỏi rất hay. Tại sao ngân hàng không phục vụ số đông? Tại sao người lao động bình thường lại phải phụ thuộc vào giờ mở cửa, thái độ của nhân viên và các thủ tục rườm rà? Câu hỏi đó nghe rất đơn giản, nhưng trong ngành ngân hàng, nó là một cú đấm thẳng vào hệ thống tư duy cũ. Chính tư duy bình dân hóa dịch vụ ngân hàng ấy thì ATM không còn được nhìn như một chiếc máy rút tiền mà được nhìn như một cánh cửa. Cánh cửa đưa ngân hàng ra khỏi quầy giao dịch, đưa ra khỏi giờ hành chính, ra khỏi sự phân biệt giữa khách hàng lớn và khách hàng nhỏ. Ông Đỗ Đức Cường chắc chắn không phải là người đầu tiên nghĩ ra cây ATM. Ông cũng không phải là người chế tạo chiếc ATM đầu tiên, nhưng ông thuộc lớp người đã tham gia vào việc hoàn thiện cấu trúc vận hành của ATM, từ cách máy giao tiếp với hệ thống ngân hàng đến cách ATM được triển khai rộng rãi, an toàn, ổn định và có thể phục vụ hàng triệu người mỗi ngày. Thế nhưng tại sao ở Việt Nam người ta vẫn nói cha đẻ của ATM là người Việt? Bởi vì chúng ta thường có xu hướng rút gọn lịch sử thành một cái tên gì đó, một gương mặt, một biểu tượng, và chúng ta rất tự hào về người Việt. Và bởi vì trong câu chuyện này có đủ mọi yếu tố khiến người nghe xúc động. Nào là một gương vượt khó, vượt qua tri thức, tài năng được thế giới công nhận, và cuối cùng là đóng góp cho nhân loại. Nhưng lịch sử không cần phải được kể quá tay thì mới đáng tự hào. Thực tế rằng một người Việt Nam sinh ra từ một vùng quê nghèo lại có thể bước vào trung tâm tài chính Mỹ, góp phần định hình một công nghệ thay đổi đời sống hàng tỷ người đã đủ đáng tự hào rồi. Sau đây hãy cùng đến với một số sự thật thú vị về cây ATM. Cây ATM đầu tiên trên thế giới thì không dùng thẻ nhựa. Khi máy rút tiền điện tử đầu tiên được lắp tại London vào năm 1967, người dùng không có thẻ từ hay thẻ chip như bây giờ.
Thay vào đó, người dùng sử dụng những tờ phiếu giấy đặc biệt có tẩm chất phóng xạ liều cực thấp để máy nhận diện. Nghe thì hơi ghê, nhưng vào thời điểm đó, đây là giải pháp an toàn và thông minh nhất. Mỗi phiếu chỉ dùng được một lần, giống như rút tiền bằng vé. Sự thật thú vị thứ hai, mã pin 4 số quen thuộc mà chúng ta dùng không phải vì bảo mật cao mà vì con người khó nhớ những dãy số dài hơn. Ban đầu những nhà phát minh muốn dùng mã pin 6 số, nhưng mà vợ của ông John Stewart Baron nói rằng nhiều người sẽ quên, thế là mã pin 4 số ra đời không phải là hoàn hảo về an ninh mà nó đủ cho trí nhớ của con người. Cho đến nay thì người ta vẫn dùng mã pin 4 số. Sự thật thứ ba, ATM từng bị ngân hàng xem như một rủi ro nguy hiểm chứ không phải là cứu tinh. Trong giai đoạn đầu, rất nhiều ngân hàng phản đối ATM vì sợ gian lận, sợ lỗi kỹ thuật, sợ khách mất tiền mà không biết kêu ai. Có lãnh đạo ngân hàng đã thẳng thắn thừa nhận như thế này: giao tiền cho cái máy là một chuyện điên rồ. Phải mất hơn một thập kỷ, ATM mới được nhìn nhận như một công cụ giúp giảm chi phí, mở rộng dịch vụ và giữ chân khách hàng. Trước đây thì người ta lo sợ rằng ATM thay đổi hoàn toàn cách con người tiếp cận ngân hàng và nhiều nhân viên ngân hàng sẽ thất nghiệp. Thực tế là khi ATM ra đời, nhiều người dự đoán giao dịch viên ngân hàng sẽ mất việc hàng loạt. Song ATM đã xử lý những giao dịch đơn giản như rút tiền, còn con người tập trung vào tư vấn, tín dụng và đầu tư. Ngân hàng không ít người đi mà chuyển vai trò. ATM không thay thế con người mà buộc con người phải làm việc thông minh hơn. ATM cũng chính là bước đệm cho ngân hàng số ngày nay. Trước khi có mobile banking, internet banking hay ví điện tử, ATM là lần đầu tiên con người quen với ý tưởng ngân hàng không cần người. Nói về những nơi mà ATM được đặt rất dị thì trên thế giới từng có ATM đặt giữa sa mạc Nevada, trên du thuyền sang trọng, trong nhà tù, ở Nam Cực cho các nhà khoa học và thậm chí trên đỉnh núi dành cho những người leo núi. Có nơi đặt ATM không phải để kiếm tiền mà để chứng minh ngân hàng có thể theo con người đến bất kỳ nơi nào. ATM từ chỗ là máy rút tiền dần trở thành biểu tượng của văn minh hiện đại. Sự thật thú vị kế tiếp, ATM bắt đầu xuất hiện ở Việt Nam cuối những năm 1990, đầu những năm 2000. Lúc này thói quen rút tiền của người Việt đã thay đổi rất chậm. Nhiều người nhận lương qua ATM nhưng vẫn rút sạch tiền ngay từ ngày đầu, giữ tiền mặt ở nhà vì sợ máy nó nuốt mất thẻ. Có người đi rút tiền mà mang theo con cháu đứng sau canh phòng khi máy nuốt thẻ. ATM không chỉ là một cú sốc công nghệ mà là một cú sốc về tâm lý. Và phải mất rất lâu thì người Việt mới dần quen trong việc để tiền ở trong tài khoản. Cuối cùng, ai là người phát minh ra cây ATM? Câu trả lời đúng nhất là ATM là sản phẩm của nhiều người, từ nhiều quốc gia, từ nhiều giai đoạn. Và trong hành trình đó có dấu ấn của người Việt Nam, không phải với danh xưng cha đẻ duy nhất, mà với vai trò rất thật, rất khó và quan trọng nhất, biến một ý tưởng công nghệ trở thành một công cụ phục vụ số đông. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.